Vinh đang có mặt ở tại Expo Osaka 2025. Ngày hôm nay thì Vinh rất là háo hức bởi vì Vinh đi đúng vào ngày Việt Nam Day. Và bây giờ mọi người đã bắt đầu xếp hàng để vào bên trong nhà triển lãm của Việt Nam mình. Có sự tham gia của hơn 150 quốc gia trong Expo 2025 ở tại Osaka. Những cái nhà triển lãm thì sẽ là ở bên trong, khu vực ở ngoài họ xây một cái vòng bằng gỗ. Và mọi người ơi, mọi người nhìn những cái gỗ này là hoàn toàn không có một cây đinh nào hết nha. Và cái ring này là lớn nhất thế giới luôn. Khi mà mình di chuyển từ nhà triển lãm này qua nhà triển lãm khác của các quốc gia, mình sẽ đi ở dưới khu vực gỗ này, che nắng che mưa. Ôi, không khí ở đây cực kỳ vui và mọi người ơi, đông ơi là đông. Để mà vào được bên trong này là Vinh phải mất rất là nhiều thời gian qua an ninh nè, rồi xếp hàng. Đông người lắm luôn, vui lắm luôn. Khi mà vào nhà Việt Nam thì khách mời danh dự thì mình sẽ được tặng một cái dây ribbon như thế này và mình đeo vào trên cái bảng tên. Cảm ơn em nha. Cái này là dây đặc biệt của nhà Việt Nam mình. Và ở đây có các bạn bên truyền thông đón anh Vinh. Rồi bạn nói là có cái pin đặc biệt nữa đúng không? À, cái pin này rồi xong là Vinh gắn lên nha, gắn lên trên cái dây luôn. Hình như là đây anh Minh có đang ra vì là có những cái pin đại diện các nhà triển lãm khác. Hay quá nè, mọi người quay gần vào thì mình sẽ thấy là mỗi một nhà triển lãm thì sẽ có những cái pin khác nhau. Mình có USA ạ. Có Mỹ, có Chile ha. Con thỏ này là bên nào? Thái Lan là thỏ. Đây là pin Expo 2030 sẽ tổ chức ở Saudi. Rất là nhiều nước, em xịn quá rồi, em xịn nhất ở đây. Việt Nam mình thì cái huy hiệu này có ý nghĩa như thế nào? Vinh thấy là có cô gái Việt Nam mặc áo dài, logo của nhà Việt Nam mình. Rồi, bằng vàng, rất là dễ thương. Cảm ơn em. Đây là logo của nhà Việt Nam mình. Mọi người có thể thấy có rất là nhiều những biểu tượng nón lá, áo dài, hoa sen. Bước vào bên trong thì mình sẽ thấy logo trước và đặt vị trí trung tâm đó là biểu tượng trống đồng Đông Sơn. Phía bên trái mình mọi người thấy là có hình vẽ của các dân tộc Việt Nam mình, 54 dân tộc ha. Vào khu vực ở giữa mình sẽ có sân khấu với các nhạc cụ dân tộc Việt Nam và các trang phục truyền thống. Bên này sẽ có sân khấu múa rối nước và sẽ có lịch trình và giờ biểu diễn hàng ngày. Vinh đang đi về phía tay phải nha. Mình đi một vòng của nhà Việt Nam. Ở đây thì có, này gọi là tò he em hả? Tò he. Cái này em làm như vậy rồi mình sẽ tặng lại hay là mình chỉ trưng bày thôi? Cái sản phẩm quen này là mình tặng cho khách. Tặng cho khách luôn. Khu vực này mình sẽ tương tác với màn hình. Chạm vào đây sẽ có phần minh họa của triều đại nhà Nguyễn. Ví dụ qua tới đây là nhà Trần. Các bạn chạm tiếp vào ha. Đây nhà Lý, Nam Quốc Sơn Hà. Tới khu vực này là trưng bày mỗi một cộng đồng sẽ có một sản phẩm khác nhau. Ở đây mình có vải lụa siêu của Vạn Phúc, Hà Nội, chè Sang Tuyết nè, Yên Bái. Đây có nước mắm Phú Quốc. Mỗi một ô thì sẽ trưng bày một đặc sản của một vùng đặc trưng. Cái này hay nè mọi người. Chỗ này minh họa cho mình thấy là những cái sản phẩm và những nguyên vật liệu từ thô cho tới cái khâu mà chế biến thành phẩm. Ví dụ như đây là sẽ minh họa cho một cái túi nhựa, và túi nhựa này khi mà mình sản xuất ra rồi mình trả về thiên nhiên thì nó cũng không có ảnh hưởng đến môi trường của mình, được sản xuất và tái tạo theo phong cách bền vững. Mình đi mình cũng cảm thấy rất là tự hào bởi vì sự kiện Ngày Việt Nam có sự tham gia của các bác từ Bộ Văn hóa của mình và những nhân vật VIP. Ở tại Nhật Bản nhưng mà Vinh được tham gia Ngày Việt Nam thì Vinh cảm thấy rất là vui và tự hào. Bởi vì ở nơi đây thì sẽ trưng bày những tinh hoa, những không gian nghệ thuật, những cái điều mà Việt Nam mình tự hào nhất thì sẽ được trưng bày ở nhà triển lãm. Vinh đang đi dưới rừng cờ Việt Nam. Qua đến khu vực này thì mình sẽ tìm thấy được những hàng đồ lưu niệm, đồ Việt Nam mình ha. Làm bằng tay hết nè. Những hoa văn và những cái phong cách này thì rất là quen thuộc với đồ truyền thống Việt Nam mình rồi. Và Vinh nghĩ là
lát hồi nữa Vinh sẽ xem coi cái phản ứng của du khách và khách quốc tế khi mà họ vào nhà Việt Nam mình thì họ sẽ như thế nào nha. Các bạn nhận ra cái màu vàng quen quen này không? Đây là quầy ẩm thực Việt Nam mình. Đây mình có bánh mì nè, 1.900 Yên, phở trộn, bánh mì thịt gà, trà chanh, trà sữa. Vinh đã có trà chanh của Vinh. Wow, quá trời chả luôn. Bây giờ mình sẽ có một thử thách chút xíu là mời thầy thử cà phê Việt Nam. Để xem thầy có thích cà phê Việt Nam không, và thầy có phải là người uống cà phê không? Vâng ạ, tôi thường xuyên uống cà phê ạ. Dạ rồi. Ok thầy. Đây. Đây rồi. Dạ. Nhưng mà so với cà phê của Nhật Bản thì có khác nhiều không ạ? 日本のコーヒーはもう少し甘さが控えめですけれども、ベトナムのコーヒーはすごく甘いですけど、すごく日本人の口に合います。Dạ. Và cà phê của Nhật Bản, cà phê của Nhật Bản không được ngọt lắm như cà phê của Việt Nam. Nhưng mà cái vị ngọt như thế này thì rất hợp với khẩu vị của người Nhật Bản. Dạ cảm ơn thầy rất là nhiều. Dạ. Đây của thầy. Xin chào thầy. Các bạn ơi, điểm danh Cần Thơ, giơ tay cho Vinh biết nè. Tuyên Quang, Hưng Yên, Cà Mau ở đây, Khánh Hòa là hình làm gốm. Ê, Hồ Chí Minh, quê nhà của Vinh. Cái hình này 3D luôn nè mọi người, các bạn thấy không? Ok, Thanh Hóa, Hà Nội. Xin chào Hà Nội. Mỗi một nhà các bạn đi mình sưu tầm những cái pin này cũng là một cái điều thú vị. Cái này ngầu nè mọi người ơi. Đây, cái pin này là tuần lễ đầu tiên mới có nha. Khu vực nhà hát đây, Festival Station. Mỗi một nhà triển lãm đại diện cho một nước thì sẽ có những cái điều đặc trưng riêng, nhưng mà cũng có những cái khu vực triển lãm và nhà hát dành cho các chương trình chung. Đây là không gian bên trong Festival Station đang có chương trình của Việt Nam mình. Sắp đến giờ Việt Nam mình mở cửa, mọi người xếp hàng dài. Đây các bạn nhìn hàng nè, phải cả hàng trăm người đang xếp hàng để vào. Một chút xíu kinh nghiệm để tham quan Expo, các bạn nhớ là đem theo dù, bởi vì ban ngày thì rất là nắng. Bây giờ mọi người cùng với Vinh đi tham gia quan những cái không gian khác ha. Vinh đang tiến về khu vực nhà triển lãm của Pháp. Wow, đây là không gian nhà triển lãm của Malaysia. Các bạn ơi, cái vòng này khi mà Vinh đi lên trên cao thì Vinh mới thấy là quá hoành tráng và rất là rộng luôn. Mà mọi người thấy đây là Vinh đang ở trên không mà họ xây nguyên một cánh đồng hoa cỏ, một cái khu vườn, một cánh đồng ở trên không luôn. Phía bên trên thì lại có người đi nữa. Đây là Vinh đang ở tầng rất là cao nha. Đó, một không gian ở trên không như vậy. Xong rồi mình tham quan, mình đi bộ, rồi mình nhìn xuống dưới này là khu vực Expo ở dưới nè. Nhà Việt Nam mình là phía này ha, kế bên Festival Station, rồi tới nhà Pháp, nhà Mỹ, Philippines, Malaysia, Ireland. Đây là phần trình diễn trang phục bắt đầu lúc 2 giờ. Mình sẽ có diễu hành của đội Việt Nam mình đi trong khu vực vòng gỗ ha. Khán giả hai bên xếp hàng coi đây rồi. Tráng này nè. Ồ, đoạn này đẹp nè. Wow.
こに万博に来た時に今日ベトナムナショナルデーっていうことを知ったんですけど、ちょうどベトナム感があったのでここに訪れてみて、実際に見てみてこういう竜ドラゴンももらえたので、Tò he. ヘア Tò タヘア Yes. Cool. Cute. とても嬉しかった。Good. Nice. ベトナムに行ったことはないんやけど、これからは、ぜひベトナムに行って、こういう展示を見てより、ベトナムに行ってみたいと思いました。À, とても行ってみたいです。 thank you. ありがとうございます。 Thank you very much. Hai bạn mình đi ngày Việt Nam ở đây thì cảm xúc của mình như thế nào, là cho anh hỏi xíu nè. Dạ, cảm xúc đó là kiểu giống như được gặp rất là nhiều người Việt Nam sống ở đây, trang trí cảm giác là rất là gần gũi, rất là vui anh ạ. Cảm ơn Kiểu em. ở Nhật Bản nhưng mà đây cảm giác giống như là ở Việt Nam. Còn em? Em thì cũng giống bạn này, là em cảm thấy tự hào vì là một đất nước như Nhật Bản mình là có gian hàng Việt Nam mình vào đây, thì là em thấy được không khí với lại mọi người ở đây rất là đông vui, em rất là thích ấy. Và đặc biệt là em là một thần tượng của anh, em rất là thích anh rất là nhiều. Cảm ơn em nhiều nha. Hôm nay mình thấy mọi người áo dài là mình cũng có tự hào ha, khi mà Việt Nam mình vươn ra hòa chung với không khí vui của thế giới ha. Dạ vâng. Hai bạn đi chơi vui nha. Em cảm ơn anh nhiều ạ. Đây là nhà Hàn Quốc. Azerbaijan. Đây cũng là quốc gia mà Vinh rất là muốn đến thăm, hy vọng là trong thời gian sớm. Turkey. Wow. Đây là Thailand. Đẹp quá. Và trong nhà có nước Úc rất là ấn tượng. Vinh đang đi vào một khu rừng. Wow. Ở đây là róc rách một dòng suối nè. Và xung quanh đều bao bọc kiến hết, cho nên là mình thấy không gian nó rộng ra thêm. Các bạn thấy rồi đó, đi Expo hả? Là mình đi hầu như là mấy ngày luôn á, cũng không đi hết nữa. Hơn 150 không gian thiết kế và trưng bày mà. Các bạn thân mến, như vậy là Vinh đã có một ngày rất là tuyệt vời ở tại Expo Osaka 2025. Và một cái niềm vui to lớn cho Vinh nữa, hạnh phúc lắm luôn khi mà mình được thấy hình ảnh của Việt Nam mình ở trong ngày Việt Nam ở tại Expo. Đi tất cả các góc cách thì Vinh đều thấy là có sự hiện diện của các tiết mục văn hóa cũng như là biểu diễn của Việt Nam mình. Điều đó giúp cho hình ảnh của Việt Nam sẽ được lan tỏa nhiều hơn. Vinh cảm ơn lời mời của Cục Hợp tác Quốc tế và Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã mời Vinh đến tham dự Expo 2025 tại Osaka. Hy vọng là mọi người sẽ lan tỏa vlog này nhiều hơn nha, giúp cho hình ảnh của Việt Nam mình đến với bạn bè quốc tế. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn mọi người ở tập tiếp theo của Quang Minh Passport nha. Xin chào tạm biệt.